Xin chào anh em, chào anh em đến với kênh Trai Phố Núi. Kênh Trai Phố Núi chia sẻ về cuộc sống ở nông thôn. Sang Trai Phố Núi thả bò anh em nhé. Hôm qua một buổi chiều không thả bò rồi, hôm qua chỉ chăn cò voi thôi. Cả nhà hôm qua đi ăn cưới hết nên là không có ai thả, chỉ chặt cò voi cho nó ăn thôi. Chú bò đang ra chuồng anh em. Huy Huy à, Huy ạ. Giờ cũng tay đang đau nên là không làm được việc gì nặng, mình thả bò thôi. Giờ cũng đang đắp thuốc. Mẹ của Trai Phú Núi thì sang đi hái măng rang thì bán lấy tiền này. Hôm qua thì ăn cưới làm 2 trận, chạy xô rất là mệt luôn. Rượu chè uống một lúc mình rút luôn. Phê phê là chạy luôn rồi, không để tình trạng say xảy ra được. Huy à, là mới sáng sớm này mà rất nhiều sương luôn. Chú ong mật ở đây lấy phấn hoa này. Nó ở đây đang bay đi đâu rồi. Hôm qua Trai Phú Núi có đi xem cái thùng gỗ trước là đặt bẫy ong mật đi, cũng có ong về soi nhưng nó không chịu vào trong cái thùng gỗ, nó chỉ bay xung quanh cái gốc cây kia thôi. Có lẽ là cái thùng gỗ không có sáp cũ, không có mùi thơm hay sao, nó không tìm được đường vào hay sao, mình cũng chưa hiểu lắm. Trước mấy thùng gỗ có sáp cũ thì nó về lúc nào không biết luôn, chả đi soi xiếc gì. Tuy nhiên mình không phải buổi chiều mình đi xem cho nên là không biết, buổi trưa 1-2 giờ chiều nên là không biết thôi. Là một quả chanh tự nhiên đó. Chanh có rất nhiều luôn. Nó có chanh ăn cả vỏ luôn anh em ạ. Mời anh em nha. Wow, lâu lắm không chăn bò rồi, không thả bò trên đồi này rồi, nó ở lắm. Trước cứ thả lên đây là cứ chạy lên tận trên kia luôn, trên cái bãi ruộng để hoang trên kia luôn. Giờ thả lên đây khá lâu rồi nó vẫn ở đây, dặm bò đây. Trồng cái đất cằn này ăn ngọt phết đấy. Từ lúc xanh gốc chả thấy nó đậu quả.
cây lê này cũng già cỗi, không phát triển, đất cằn quá. Mình sẽ lên bên trên này đón ở trên kia thôi. Mình sẽ lên trên này đón, rồi chú bò lên bên trên, không cho những chú bò vào cái vườn mận này, vườn mận cơm của anh em trong xóm này. Đàn bò đã lên đến bãi ruộng hoang này rồi. Cái mặt ơi, à, mọi người này, đám cưới dưới kia giờ dành hát karaoke inh ỏi. Trời, trời. Mọi người, ui. Hơi hơi. Ush. Đó. Nghe nghe nghe. Mọi người. Tụi mày.